Liberia, một quốc gia nằm ở Tây Phi, có vị trí độc đáo với bờ biển dọc theo Đại Tây Dương. Đất nước này chia sẻ biên giới với Sierra Leone, Guinea và bờ biển ngà. Thủ đô của Liberia là Monrovia, một thành phố quan trọng với vai trò chính trị và kinh tế. Quốc kỳ Liberia là lá cờ gồm 11 sọc đỏ và trắng bằng nhau nằm xen kẽ nhau. Ở góc trên bên trái lá cờ có một hình vuông màu xanh dương mang một ngôi sao màu trắng. 11 sọc tượng trưng cho những người ký tuyên ngôn độc lập Liberia. Màu đỏ và trắng thể hiện lòng dũng cảm và sự xuất sắc về đạo đức. Ngôi sao đại diện cho nước Cộng hòa độc lập đầu tiên ở châu Phi, phía trên hình vuông màu xanh tượng trưng cho lục địa châu Phi, Cờ Liberia được mô phỏng theo quốc kỳ Mỹ.